Lên sóng căn siêu phẩm nhà phố góc 2 mặt tiền ngay trung tâm phường 11 quận Gò Vấp. Vị trí Quang Trung phường 11 quận Gò Vấp. Diện tích ngang 4,2m, dài 11m, nở hậu 5,5m. Xây dựng một trệt một lửng 2 lầu sân thượng rộng. Công năng sử dụng: sân xe, phòng khách, bếp, 4 phòng ngủ, 6 nhà vệ sinh, phòng giặt, phòng thờ. Sân thượng rộng. Hẻm trước nhà 3m, cách hẻm xe hơi 30m, gần chợ Hành Đông Tây, bệnh viện Gò Vấp, siêu thị, trường học, khu Cityland, thuận tiện đi lại các quận trung tâm. Tặng full nội thất cao cấp, dọn vào ở ngay. Sổ hồng riêng hoàn công đủ, giá trị 5 tỷ 980 triệu còn thương lượng. Liên hệ nhà đất Hoàng An Nhiên để được tư vấn.